Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin được giới thiệu với các bạn sản phẩm loa Soundbar LG SN5R. Trước mặt các bạn đây là toàn bộ sản phẩm và phụ kiện vừa rồi đã được mình khui hộp. Thì ở bên trong loa chúng ta cũng sẽ có một dải loa thanh Soundbar, một loa woofer siêu trầm, hai loa vệ tinh và một hộp phát trung tâm kết nối loa vệ tinh. Đi kèm thì chúng ta sẽ có phụ kiện của loa. Thì trước khi đi vào chi tiết sản phẩm thì mình xin được giới thiệu tổng quan. Chiếc loa này sẽ có tổng công suất là 520W. Thực sự đây là một cái công suất rất là lớn. Ở trong cái phân khúc dưới 10 triệu đổ này mình khẳng định là chiếc SN5R này có một công suất rất là lớn các bạn nhé. Và đi kèm theo đó là hai chiếc loa vệ tinh. Hai chiếc loa vệ tinh này thì mới đảm bảo được nó xuất ra chuẩn 4.1 thực sự. Đây là một cái đánh giá rất là cao về cái sản phẩm SN5R này. Thì riêng sản phẩm SN5R này đang được bên mình bán và phân phối với một mức giá rất là tốt so với thị trường. Để đặt hàng sản phẩm các bạn vui lòng truy cập website của bên mình là soundbartv.com hoặc có thể liên hệ trực tiếp với bên mình qua hotline Facebook, Zalo, số điện thoại là 0977 254 396. Sản phẩm sẽ được bảo hành điện tử chính hãng 1 năm của LG trên toàn quốc và sẽ được bên mình giao hàng và thanh toán tận nơi tại nhà các bạn. Thì ngay sau đây mình sẽ đi vào chi tiết cái phần phụ kiện có bên trong loa trước, sau đó mình sẽ đi vào cái phần thiết kế chính của loa. Thì đầu tiên chúng ta cũng sẽ có cái adapter nguồn để cấp nguồn điện cho loa thanh Soundbar các bạn nhé. Dây nguồn điện cấp cho adapter. Và đây là dây nguồn điện cấp cho loa woofer siêu trầm. Chúng ta sẽ có khiển này, pin dành cho điều khiển này. Chúng ta sẽ đi kèm theo một sợi dây quang. Cái sợi dây quang này sẽ kết nối loa Soundbar với TV. Đây là giá treo tường các bạn nhé. Giá treo tường và hai con ốc để treo tường. Nếu các bạn treo loa thanh Soundbar trên tường thì dùng đến thiết bị này. Đi kèm chúng ta sẽ có hai cái sợi dây rất là dài, dây này dài tương đương tầm 4 mét các bạn nhé. Sẽ làm nhiệm vụ kết nối cái loa vệ tinh này với hộp phát trung tâm. Đây là chúng ta sẽ có hai cái đế để ở trên mặt kệ các bạn nhé. Chúng ta sẽ để ở dưới đế loa để trên mặt kệ nếu các bạn không treo tường. Và chúng ta sẽ có một cái kẹp đi kèm. Cái kẹp này là cái kẹp nam châm để giúp cho việc kết nối những cái dây dợ ở đằng sau loa cho gọn gàng hơn. Đó là phần phụ kiện của loa. Đi kèm thì chúng ta cũng sẽ có phiếu bảo hành này, sách hướng dẫn sử dụng các bạn nhé. Đó, sách hướng dẫn sử dụng, phiếu bảo hành và có một cái đây là cái thước đo bằng giấy các bạn nhé. Các bạn hãy căng cái thước đo này lên trên tường và khoan để cho đúng điểm. Thực sự là hãng rất cẩn thận phải không ạ? Trang bị hết đầy đủ. Ngay sau đây thì mình sẽ đi vào cận cảnh hơn cái giải âm thanh Soundbar. Thì các bạn nhìn thấy ở mặt trước này của loa chúng ta sẽ có một lớp nhựa giả da các bạn nhé. Đây là giả da. Đây là mình đánh giá đây là giả vân da cá sấu nhé, nhưng mà rất là nhỏ, được làm rất là nhỏ, sẽ giúp chống bám vân tay này và nhìn thiết kế nó rất là sang và ấm cúng. Ở bên cạnh đây chúng ta sẽ có tem. Ở cái tem này sẽ thể hiện tên của loa SN5R này. Đây là cái công nghệ này. Đó, đây những công nghệ như DTS này, Hi-Res audio này. Như vậy là trên chiếc loa SN5R này được trang bị cái chip Hi-Res audio các bạn nhé. Cái chip này chỉ được tích hợp trên những cái dòng loa cao cấp thôi, và trên chiếc SN5R này cũng được trang bị. Mình sẽ giới thiệu thêm các bạn là chiếc Hi-Res audio nó là cái chip xử lý âm thanh đời mới, có nghĩa là nó sẽ xử lý được rất nhiều cái định dạng âm thanh cao cấp hiện nay nha. Đó, trên chiếc SN5R này được trang bị, mình đánh giá rất là cao. Ở phía góc bên đây thì chúng ta sẽ có logo của LG này, và đây một cái tem. Đấy là toàn bộ ở mặt trước. Còn ở mặt trên, và ở mặt trước này thì chúng ta sẽ có một cái lớp lưới bằng hợp kim các bạn nhé. Lớp lưới hợp kim sẽ bo hết mặt trước đây. Đó, bo hết mặt trước của loa. Cái lớp lưới này sẽ làm nhiệm vụ bảo vệ rất là tốt và nhìn sang trọng. Đó. Còn ở phía giữa đây chúng ta sẽ có một cái khu vực hiển thị thông số các bạn nhé. Các thông số đèn LED cài đặt chúng ta sẽ được hiển thị đây, tăng giảm volume, tất cả sẽ được hiển thị ở phía giữa này. Như vậy là thiết kế ở mặt trước của loa được làm bằng lưới hợp kim, bảo vệ loa rất là tốt, nhìn sang trọng. Ok, đánh giá ok mặt trước này. Còn mặt dưới này sao? Mặt dưới này thì chúng ta sẽ có cái khu vực này là cái khu vực mà các bạn sẽ kết nối cái giá treo tường này. Đó, xong bắt vít vào đây treo lên trên tường. Còn khu vực cái đế này đó là cái đế mà mình vừa nói là để ở trên mặt kệ đây. Đó, các bạn nhìn này. Nếu các bạn không treo tường thì các bạn để mặt kệ thì sẽ kết nối như này. Nó sẽ có băng dính vào đây rồi. Ok. Ở phía hốc này các bạn xem, ở phía hốc này chúng ta sẽ có cổng HDMI in này, 2 cổng HDMI in này, 2 cổng HDMI này và một cổng USB. Cái cổng USB này sẽ kết nối file nhạc và file video. Cổng HDMI thì chúng ta cũng có thể kết nối với TV được các bạn nhé. Đó. Và ở bên cạnh đây chúng ta sẽ có cổng quang optical. Đó, các bạn nhìn, đây là cổng quang optical để kết nối loa với TV. Thì dây quang được hãng trang bị sẵn đây rồi. Ở bên cạnh đây thì chúng ta sẽ có dây nguồn các bạn nhé. Chúng ta sẽ kết nối dây nguồn điện vào đây để kết nối van loa. Đó. Như
Như vậy là ở mặt sau này thì chúng ta cũng sẽ có đầy đủ các chuẩn kết nối cao cấp hiện nay, ví dụ như là cổng quang optical này, HDMI và có thể xuất được file USB rất là ok. Đó là ở mặt sau. Ở bên cạnh đây chúng ta cũng sẽ có một cái tem thể hiện cái thông tin xuất xứ của loa và những cái công nghệ có trên loa. Đó. Mình sẽ quay cho các bạn thấy ở cái mặt hông ở bên trái và bên phải của loa nhé, để chúng ta thấy được về cái phần thiết kế của chiếc loa Thanh63 này. Đó, được hãng làm rất là đẹp, nhìn rất là sang trọng. Mình sẽ quay lại một lượt nha các bạn, nghe một lượt ở cái mặt trước này để các bạn thấy được hoa về cái thiết kế của chiếc loa này. Và ở phía mặt hông bên phải này thì chúng ta sẽ có cái khu vực kết nối các bạn nha. Đây là khu vực kết nối của này. Chúng ta sẽ có khu vực nguồn điện này, nguồn power bật tắt này. Đây là ép để tùy chọn những chế độ đầu vào, và đây là tăng giảm âm lượng. Đó là những phím cứng có ở trên loa thanh. Khi các bạn không dùng điều khiển thì các bạn vẫn có thể sử dụng phím cứng này. Đây mình sẽ quay cận cảnh chi tiết hơn. Thực sự là cái thiết kế của chiếc S5R này rất đẹp các bạn, nhìn rất là sang. Cái mặt hiển thị thông số đèn led thì được nằm ở giữa, rất là ok. Đây các bạn nhìn cái vân này, đó cái vân giả ra đây, chống bám vân tay, nhìn rất là đẹp. Ok, như vậy là mình đã giới thiệu qua về cái giải loa Thanh63 này. Thì sau đây mình sẽ đi vào cái thiết kế loa woofer siêu trầm các bạn thấy được nhé. Ở cái loa woofer siêu trầm này thì chúng ta sẽ có một cái thiết kế ở mặt trước được làm bằng một lớp vải bọc ở mặt trước này. Đây mặt bát 15. Ở mặt bo xung quanh cũng như là mặt trên và mặt ngang của loa thì sẽ được làm bằng một lớp nhựa giả vân gỗ như chống bám vân tay, cũng là chống bám vân tay sần. Mình sẽ quay như này để các bạn thấy được cái thiết kế của loa woofer siêu trầm. Ở phía dưới kia đó chúng ta sẽ có cái logo của LG này ở phía mặt dưới. Mình sẽ xoay mặt đằng sau để các bạn thấy được mặt sau có những gì nha. Ở mặt sau này của loa thì chúng ta sẽ có khu vực tem thể hiện thông số này, và đây chúng ta sẽ có một cái nút pairing. Đây, cái nút pairing này sẽ làm nhiệm vụ nếu trong trường hợp là loa không kết nối với nhau, giữa loa thanh loa trống không kết nối với nhau thì các bạn sẽ giữ nút này từ 5 đến 10 giây là loa sẽ lại bắt với nhau bình thường nhé. Còn ở phía dưới đây chúng ta sẽ có dây để kết nối dây nguồn để cấp nguồn điện cho loa woofer siêu trầm. Như vậy là rất đơn giản thôi. Còn về cái kích thước của chiếc loa này nha các bạn nhé, cái kích thước ở đây thì sẽ là 25 cm này, kích thước chiều cao sẽ là 40 và cái chiều ngang này của loa sẽ là 17 các bạn nhé. Chiều ngang này 17, cao 40. Còn giải loa Thanh63 này mình nói thêm, giải loa Thanh63 này sẽ có kích thước chiều dài là 90 cm các bạn nhé. Như vậy là mình đã đi vào cái loa Thanh63, loa woofer siêu trầm rồi. Thì sau đây mình sẽ đi vào cái loa vệ tinh. Thì trước khi đi vào loa vệ tinh thì mình sẽ giới thiệu các bạn về cái hộp phát trung tâm này. Cái hộp phát trung tâm này nó sẽ làm cái nhiệm vụ kết nối cái loa vệ tinh của chúng ta đó với cái hộp phát trung tâm này để bắt tín hiệu đồng bộ giữa hộp phát trung tâm, kết nối đồng bộ giữa loa vệ tinh, loa woofer siêu trầm và loa Thanh63. Đó thì chúng ta đi kèm sẽ có một đoạn dây này các bạn này. Nhìn thấy đó, đoạn dây các bạn nhìn nhé, dây sẽ có hai đầu kẹp đây đúng không ạ? Thì hai cái đầu kẹp này chúng ta sẽ kẹp ở đáy, ở đằng sau loa đây. Đó, âm dương này các bạn này, nãy này. Đó, các bạn sẽ kẹp vào. Mà nãy chúng ta sẽ kẹp một đầu dây này và một đầu chúng ta sẽ kẹp ở đằng sau của cái hộp phát trung tâm đây. Đây các bạn thấy cũng có nãy. Đó, như vậy là việc kết nối rất đơn giản nha. Dây đây rồi, chúng ta sẽ kết nối cái loa vệ tinh và vào đằng sau cái hộp phát trung tâm. Như vậy là hai chiếc loa đều giống nhau. Đó. Thì sau đây mình sẽ quay vào cận cảnh hơn về cái loa vệ tinh này nhé. Ở mặt trước thì chúng ta sẽ được bo bằng một lớp lưới hợp kim này, bảo vệ rất tốt này, thiết kế rất là gọn gàng. Chiếc loa được thiết kế rất gọn gàng các bạn nhé. Đó là toàn bộ những gì về thiết kế của cái loa vệ tinh. Đây là một cái hốc mà chúng ta sẽ treo lên trên tường. Các bạn khoan vít này, móc vào đây là sẽ treo được con loa vệ tinh trên tường nha. Ở đây khu vực kết nối dây điện với cái hộp phát trung tâm kia. Đó. Hộp phát trung tâm này thì rất gọn gàng thôi. Cái chiều cao nó chỉ tầm 20 các bạn. Cái chiều cao của nó chỉ 20 thôi. Đó. Mình sẽ quay các bạn thấy.
trước này. Ok. Ở phía mặt trước của cái hộp phát trung tâm này sẽ có một cái đèn tín hiệu để bắt tín hiệu. Nó sẽ báo tín hiệu khi mà màu xanh là nó sẽ đồng bộ hết tất cả thiết bị với nhau. Thì như vậy là vừa rồi mình cũng đã giới thiệu nhanh với các bạn về cái thiết kế của loa SL5R. Tất cả những gì có trên chiếc SL5R này đó là những cái công nghệ hiện đại, được trang bị những chip xử lý âm thanh rất là tốt, công suất rất là cao, chia kênh 4.1 rất là thực tế với 2 loa vệ tinh. Thì ngay sau đây mình sẽ kết nối chiếc SL5R này với chiếc TV của mình để phát thử một đoạn âm thanh để các bạn trải nghiệm về chất âm của nó nha. Maserati la play ở bên tai với đất mặt sáng người Maserati ai cánh ngăn cho em tách biệt đường đời để xuống phố không phanh băng qua nhanh khuôn viên mỗi tối dinh cơ giang tay sẵn lối nơi sao a lộng lấy gọi người nếu ai bằng em buông ra bao câu yêu thương bao anh xin chết ngắm em mà xem đôi chân không khoe đã đâu ai chịu ngắm ơn càng đêm em do cơn say đến lâu nay không ai biết hạnh phúc quà tặng em cho từng đêm đặc biệt em chỉ cần em một tiền là quên hết muộn phiền thế nên anh làm em sao xuyên muôn lời em nói trong đêm mang tới mây đen vội lấp để cho em mất tầm nhìn vậy thì cần gì nên vàng hoa vì em cũng chỉ đến rồi xa vậy thì cần gì nên vàng hoa khi chính em là một món quà ngọn đèn khuya cũng đã tắt từng lời đắm đưa cũng đã mệt chỉ còn hơi mưa lay lắt gọi mời hắn tới sát bên em ôi phòng thái này quần áo này lại ngập ngành giàu sang cho em đắm say em ngất ngây và giọt đôi mắt ấy liền dậy chợt giật mình nhìn quay khi tỉnh giấc em bị tròn chạy không mạnh và che thân cố gắng tìm thật nhanh một lối thoát nhưng dường hơi thở của hắn đã sáng đến lại gần những vết cứa trên da viết tiếng vần nói lên để nhắc nhở về sự thật tàn nhẫn em bây giờ chỉ còn là chiến lợi phẩm trong một kiếp này hoang dâm em chỉ cần em một tiền là quên hết muộn phiền thế nên anh làm em sao xuyên một lời em nói trong đêm mang tới mây đen vội lấp để cho em mất tầm nhìn giờ thì cần gì đến vàng hoa vì em cũng chỉ đến thôi xa giờ thì cần gì đến vàng hoa khi chính em là một món quà Như vậy là vừa rồi mình cũng đã test qua một đoạn nhạc để các bạn trải nghiệm về cái chất âm của LG SN5R. Thì với một cái cảm nhận của mình thì cái SN5R này nó có một cái công suất rất là lớn 520W. Thì vừa rồi mình chỉ mở ở mức độ là volume chỉ là 18 thôi, các bạn thấy chỉ là 18 thôi. Chất âm đã rất là mạnh mẽ rồi. Mình thấy cái phần thanh của loa nó rất là trong và cái phần trống của nó cũng rất là sâu luôn, đập nó rất là chuẩn luôn. Về cái chất âm của SN5R này thì mình thấy thực sự là nó xứng đáng ở trong cái phân khúc mà cái chiếc S5R này được hãng đưa ra. Thì hiện tại sản phẩm LG SL5R này đang được bên mình bán và phân phối với một mức giá rất là tốt so với thị trường. Để đặt hàng thì các bạn vui lòng truy cập website của bên mình là sao3tv.com hoặc qua hotline Facebook Zalo số điện thoại là 0977 254 396. Sản phẩm sẽ được bảo hành điện tử chính hãng 1 năm của LG trên toàn quốc
và sẽ được bên mình giao hàng và thanh toán tận nơi tại nhà các bạn. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì xin hãy like và đăng ký kênh của mình để mình có động lực tiếp tục làm review những sản phẩm loa soundbar tới các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn qua các sản phẩm review lần sau. Xin cảm ơn.